Từ ông Mike Sander, giám đốc trung tâm nghiên cứu và phát triển sản phẩm của Unicity International. Chương trình được tổ chức bởi Unicity Việt Nam và dành cho tất cả các nhà phân phối, các anh chị leader tại Việt Nam. Tuy nhiên, giống như là Mai Lan nói, chương trình này của chúng ta cũng sẽ, bởi vì là anh Mike sẽ đào tạo bằng tiếng Anh, cho nên là sẽ có rất là nhiều anh chị leader của các nước cũng sẽ tham gia cùng với chúng ta. So welcome everyone to our webinar training from Mike Sander. This is typically for Vietnamese distributor and customer. So we are going to have Vietnamese translation for those who speak English. You can hear directly from Mike Sander. So I would like to welcome Mr. Mike Sander. Xin chào đón anh Mike Sander ạ. Hey Mike, you need to turn on your speaker. Yeah. Hi everyone, it's great to be here. Xin chào tất cả các anh chị, rất là vui buổi sáng ngày hôm nay được có mặt cùng với tất cả các anh chị ạ. I'm really excited to be able to come out and talk with all my friends in Vietnam. Tôi rất là vui được đến và chia sẻ thông tin với tất cả các anh chị ở thị trường Việt Nam. I'm sad that I don't actually get to travel to Vietnam, but I'm very glad that at least we have technology to help me be there over the internet. Tôi thì cảm thấy không vui chút nào khi mà tôi không được trực tiếp có mặt ở tại Việt Nam để gặp các anh chị. Tuy nhiên là nhờ có cái công nghệ này cho nên là chúng ta vẫn có thể nhìn thấy nhau và nói chuyện với nhau được, đúng không ạ? Today I have an opportunity to talk about some very important products. Ngày hôm nay thì tôi có cái cơ hội được chia sẻ về một vài sản phẩm vô cùng là đặc biệt. In the United States right now, we've been saying now more than ever a lot. Những cái ngày này thì ở Mỹ chúng tôi nói về các cái vấn đề này nhiều hơn bao giờ hết. And the reason we've been saying that is because in the current climate, unicity is needed now more than ever. Cái lý do mà chúng tôi nói về những cái chương trình đó rất là nhiều, bởi vì là ở tại Unicity thì những các cái điều này bây giờ nó cần hơn bao giờ hết. I'm going to go ahead and share my screen and get started. Tôi sẽ chia sẻ cái màn hình của tôi và chúng ta sẽ cùng bắt đầu, đúng không ạ? Can you see my screen? Các anh chị nhìn thấy cái màn hình không ạ? Yes, Mike, we saw it. Okay, great. Thank you. So, I want everybody to take a look at this picture. Tôi mong muốn tất cả các anh chị hãy cùng nhìn vào cái bức hình này ạ. Think about a time you've been alone in the mountains, in the forest, seen a scene like this. Các anh chị hãy hình dung vào những các cái khoảnh khắc mà gì ạ? Mình đứng một mình ở trong cả một cái khu rừng và mình nhìn thấy một cái cảnh đẹp như thế này. Think about all the different plants that you've seen on this earth. Hãy nghĩ đến tất cả những các cái loại sinh vật, những các loại cây cối sống trên trái đất mà chúng ta có thể nhìn thấy. Now, if you've ever gotten to go to a zoo, hoặc là nếu như các anh chị đi vào một cái khu sở thú chẳng hạn, you may have seen some of these animals. Các anh chị cũng có thể nhìn thấy một vài những các cái loại động vật này. When I go into the mountains, I see lots of different kinds of animals. Khi mà tôi đi vào rừng thì tôi nhìn thấy rất nhiều những các cái loại động vật khác nhau. When I watch TV, I see lots of different kinds of animals on TV that I've never seen in person. Và khi mà tôi xem TV thì tôi cũng nhìn thấy có rất là nhiều những cái loại động vật mà người ta nói nhưng mà tôi cũng chưa từng bao giờ nhìn thấy nó ở ngoài đời. I want you to think a little bit about how these plants and animals interact with each other. Và tôi mong muốn các anh chị hãy nghĩ một chút xem là những các cái loại cây cối, những các cái loại động vật này nó tương tác với nhau theo một cái cách như thế nào. Sometimes plants and animals work together to make the earth a better place. Có đôi khi thì động vật và các cái sinh vật, những cái loại cây cối nó sẽ cùng phối hợp với nhau để làm cho cái thế giới này, cái hành tinh này trở nên một cái hành tinh vô cùng là tươi đẹp. But there's some species of animals, humans are one of them, that can be destructive to the earth. Thế nhưng cũng đôi khi có những các cái loại động vật và thực ra con người cũng là một trong số những các cái động vật như vậy, nó khiến cho cái hành tinh này trở nên tệ đi. When we think about the world we live in, it's a large place with lots of different plants, lots of different animals, lots of different kinds of people. Khi mà chúng ta nghĩ đến hành tinh này thì chúng ta sẽ nhìn thấy có rất là nhiều những loại cây cối, rất nhiều những loại động vật và rất nhiều những các cái mối quan hệ, những các cái thứ tương tác cùng với nhau.
But if we zoom out, the world starts to look smaller. Thế nhưng khi mà chúng ta nhìn rộng ra thì chúng ta sẽ nhìn thấy rằng là cái hành tinh này thực ra lại trở nên nhỏ bé đi. If we think about the scale of our solar system, the Earth isn't that big anymore. Khi mà chúng ta nghĩ đến toàn bộ cái hệ mặt trời thì chúng ta sẽ nhìn thấy rằng là chúng ta nhìn theo toàn bộ hệ mặt trời, chúng ta sẽ nhìn thấy trái đất nó không còn là một cái hành tinh khổng lồ nữa. Now the plants and the animals that live in the Earth are very, very small. Chúng ta thấy rằng là các cái loại cây cối và động vật sống ở trên trái đất thì trở nên vô cùng nhỏ bé trên cái hệ mặt trời này. All of the plants and animals that you thought of. Tất cả những các cái loại động vật hay là những các cái loại sinh vật mà chúng ta nghĩ đến. All of your friends and your family, even us. Rồi tất cả bạn bè, gia đình cũng như là thậm chí cả chúng ta nữa. We're like the microbiome for the Earth. Chúng ta giống như là một cái hệ vi sinh vật cho cái trái đất này vậy. The Earth is full of animals and full of life. And it can't control the types of things that live in it. Cái trái đất này nó giống như là gì ạ? Giống như là nó bao gồm rất là nhiều những động vật, rất là nhiều sinh vật, rất nhiều những các cái thực thể sống khác nhau chứa ở trong nó mà nó không thể nào kiểm soát được. Some animals help the Earth, some animals hurt the Earth. Có rất là nhiều những loại động vật thì gì ạ? Nó giúp cho cái trái đất phát triển, nhưng cũng có nhiều những cái loại động vật thì nó làm phá hủy trái đất. So if we think about the microbiome being all the living things on the Earth, nếu như chúng ta nghĩ về tất cả những các cái loại vi sinh vật sống ở trên trái đất, we can relate that to our own microbiome. Thì chúng ta cũng có thể liên tưởng nó đến cái hệ microbiome, tức là hệ vi sinh vật trong cơ thể của chính chúng ta. We're different than the Earth because we can control our microbiome. Thế nhưng cái sự khác biệt giữa chúng ta và trái đất đó là chúng ta có thể kiểm soát được cái hệ vi sinh vật trong cơ thể của mình. I'm going to continue talking about gut health. Tôi sẽ tiếp tục chia sẻ về cái sức khỏe đường ruột. Because gut health is critically important to immune health. Bởi vì sao ạ? Bởi vì cái sức khỏe đường ruột thì nó vô cùng quan trọng liên quan đến cái sức khỏe của hệ miễn dịch. Up to 80% of our immune system lives in our gut. Chúng ta biết rằng đến 80% cái hệ miễn dịch của chúng ta nó sống ở trong cái gì ạ? Trong đường ruột. So if we want a healthy immune system, we need a healthy gut. Bởi vì vậy cho nên là nếu như chúng ta muốn có một cái sức khỏe miễn dịch khỏe mạnh thì chúng ta cần phải có một cái sức khỏe đường ruột khỏe mạnh. This slide is pretty complicated, but I just want you to pay attention to one thing. Cái slide này thì nó khá là phức tạp, tuy nhiên tôi muốn các anh chị chỉ chú trọng đến một cái điều quan trọng. If you get a group of 1,000 or so people, nếu như các anh chị có một cái nhóm khoảng độ hơn 1.000 người trưởng thành, and you look at their microbiome, và các anh chị nghiên cứu cái hệ vi sinh vật trong cơ thể họ, you'll find that in their microbiomes there's about 10,000 microbial genes, or 10 million microbial genes. Và nếu như các anh chị nhìn thấy mỗi một cái thực thể con người sống đó thì sẽ nhìn thấy rằng nó có khoảng hơn 10.000 những các cái hệ gen của vi sinh vật sống ở trong cơ thể họ. These genes are encoding for proteins that are being expressed within our bodies. Và những các cái gen này thì nó liên quan đến protein và nó liên quan đến cái việc hấp thụ protein trong cơ thể của chúng ta. We have up to 10 million microbial genes in the human population. Và chúng ta thấy rằng là có đến hơn 10.000 những các cái hệ gen của cộng đồng các vi sinh vật sống ở trong cơ thể của con người. And we have at the most 20 to 25,000 human genes. Và trong khi đó thì chúng ta thấy rằng là chúng ta chỉ có khoảng 20 đến 25.000 cái gen của con người thôi, đúng không ạ? Tức là, sorry Mike, let me explain to them a little bit here. Tức là ý ở đây rằng là cái hệ gen của những các cái vi sinh vật ấy mà sống trong cơ thể của chúng ta thì nó đến hơn 100.000, trong khi đến cái hệ gen của con người chỉ khoảng 20 đến 25.000. Okay, thank you Mike. So that gives you an example of
how much is going on within our body that's not even human. Và đó là một cái ví dụ điển hình để các anh chị nhìn thấy rằng là có nhiều đến mức như thế nào những các cái vi sinh vật như vậy sống trong cơ thể của chúng ta, chứ chưa nói đến trong toàn bộ loài người ạ. There's even microbes that live on our skin. Thậm chí là gì ạ, trong da của chúng ta cũng có những cái gì ạ, có những các cái vi sinh vật. This picture shows that even when there's not very many different microbes, ở đây thì thậm chí chúng ta nhìn thấy rằng cái hình ảnh này nó chia sẻ rằng là người ta có rất là mỗi người có một cái sự đa dạng khác nhau của vi sinh vật. The small molecules, the proteins, the chemicals that they're excreting are incredibly diverse. Và chúng ta nhìn thấy ở đây, chúng ta cũng nhìn thấy rằng là những các cái gen vi sinh vật ấy nó nhỏ và nó đa dạng đến mức đối với mỗi một người thì nó hoàn toàn là nó khác nhau. So we have many millions of microbes living on us and inside of us. Và như vậy thì chúng ta nhìn thấy rằng là chúng ta có hàng triệu những các cái vi khuẩn nhỏ mà sống ở trong cơ thể của con người ở trên toàn thế giới này. And these millions of microbes are excreting tens of millions of small molecules that interact with our body. Và mỗi một cái vi khuẩn này thì nó có hàng trăm hàng triệu những các cái vi khuẩn, những các cái tế bào nhỏ mà nó tác động trực tiếp đến trong cái cơ thể của chúng ta. And if we have good, healthy bacteria living on us and in us, it makes a drastic difference in our health. Và nếu như chúng ta có rất là nhiều những các cái vi sinh vật khỏe mạnh và tốt sống ở trên trái đất, cũng như là những cái vi sinh vật khỏe mạnh sống ở trong cơ thể của chúng ta, thì chúng ta sẽ có một cái sức khỏe tốt. This is one small example of the difference that microbiome can play. Và đây là một cái ví dụ nữa về cái việc cái hệ vi sinh vật nó có thể tạo ra cái sự khác biệt như thế nào. When babies are born, they basically don't have much of a microbiome of their own. Khi mà một cái đứa trẻ vừa mới ra đời ấy, thì thực ra trong cơ thể không có chứa nhiều những các cái vi sinh vật hoặc là những các vi khuẩn đấy ạ. Depending on how they're born and how they're fed, their microbiome changes drastically. Và tùy thuộc vào cái việc là nó được sinh ra như thế nào, cái đứa trẻ đó được sinh ra như thế nào hay được nuôi dưỡng như thế nào mà cái hệ vi sinh vật trong cái quá trình phát triển cũng sẽ thay đổi rất là nhiều. Depending on their microbiome, scientists were able to determine differences in how they were likely to turn out in the next few years. Và cũng phụ thuộc vào cái hệ vi sinh vật đó mà khoa học có thể phát hiện ra rằng là trong cái quá trình phát triển của những cái năm kế tiếp trong cuộc đời thì một cái đứa trẻ nó sẽ phát triển khác nhau như thế nào. Scientists studied the microbiome of the infant at 1 month. Sorry. Scientists studied a baby's microbiome at 1 month old. Và khoa học thì có nghiên cứu cái hệ vi sinh vật của một cái đứa trẻ 1 tháng tuổi. And they were able to find one group of babies that had a different microbiome. Và họ phát hiện ra có một cái nhóm những cái đứa trẻ mới sinh đấy có cái hệ microbiome khác nhau. They were able to find that 2 years later, after following up with these babies, và họ cũng nghiên cứu phát hiện ra rằng là 2 năm sau cũng với cái nhóm trẻ này, the baby with the different, less healthy microbiome was significantly more likely to be overweight. Thì những cái đứa trẻ mà có những cái nhóm trẻ mà có cái hệ microbiome, hệ vi sinh vật nó không tốt ấy, thì có xu hướng rằng là béo phì hơn những cái nhóm trẻ còn lại. The more we look into microbiome and its effects on human health, Chúng ta càng nghiên cứu đến cái hệ microbiome thì chúng ta càng biết rằng nó có cái tác động trực tiếp đến sức khỏe của con người. The more we find microbiome effects, và chúng ta càng nghiên cứu nhiều hơn nữa về những các cái sự ảnh hưởng của hệ microbiome. there are dramatic effects on mental health, such as depression and autism. Thì chúng ta càng thấy rằng có nhiều những cái sự ảnh hưởng đến cái sức khỏe về mặt gọi là về mặt trí não, ví dụ cũng như là những các cái bệnh liên quan đến trầm cảm hay là tự kỷ. There are dramatic effects on metabolic syndrome and diseases like diabetes and cardiovascular disease.
Và nó cũng có nhiều cái sự ảnh hưởng đến những các cái chứng bệnh về rối loạn chuyển hóa, ví dụ như là tim mạch hay là tiểu đường. So the more we learn, the more we find out that microbiome is critical to human health. Và chúng ta càng nghiên cứu thì chúng ta càng hiểu ra một cái điều rằng là cái hệ vi sinh vật, hệ microbiome nó có cái liên quan mật thiết đến sức khỏe của con người. One good thing for us is that we can change our microbiome. Và có một cái điều tuyệt vời về chúng ta, đó là chúng ta có thể thay đổi được cái hệ microbiome, hệ vi sinh vật của chúng ta. Within a few days of changing our diet, our microbiome can begin to change. Và chỉ cần trong vòng một vài ngày mà chúng ta thay đổi cái chế độ ăn uống, chế độ dinh dưỡng của chúng ta thì cái hệ microbiome của chúng ta đã có thể thay đổi theo. One of the best ways to start changing our microbiome for the better is probiotic plus. Và một trong những các cái phương thức hiệu quả nhất, nhanh nhất để thay đổi cái hệ vi sinh vật trong cơ thể của chúng ta đó chính là Probiotic Plus. Probiotic Plus is direct addition of healthy bacteria to our microbiome. Và cái sản phẩm Probiotic Plus thì cung cấp ngay những các cái vi khuẩn tốt vào trong cái hệ vi sinh vật, hệ vi khuẩn trong cơ thể của chúng ta. If we continually add healthy bacteria to our microbiome, some of them will grow. Và nếu như chúng ta cứ liên tục gia tăng số lượng những các cái vi khuẩn tốt vào trong cái hệ vi khuẩn trong cơ thể của mình thì rất nhiều trong số đó nó sẽ phát triển. The more we add and the more that grows, the healthier our microbiome becomes. Và chúng ta càng sử dụng, chúng ta càng thêm nhiều những cái vi khuẩn tốt như vậy, những cái vi khuẩn đó nó càng phát triển nhiều thì cái hệ vi sinh vật trong cơ thể của chúng ta sẽ càng khỏe mạnh hơn. Probiotic Plus contains 11 strains of healthy bacteria. Cái sản phẩm Probiotic Plus này thì nó có chứa đến 11 cái chủng lợi khuẩn khỏe mạnh khác nhau. These bacteria have many different effects on our health. Và mỗi một cái chủng lợi khuẩn này thì nó có một cái sự tác động tích cực khác nhau đến cái sức khỏe của chúng ta. But one of the most important things about a good probiotic is making sure that once the bacteria enter our gut, they grow. Và một trong những cái điều liên quan trực tiếp đến những cái sản phẩm lợi khuẩn tốt ấy, thì đó là chúng ta phải đảm bảo rằng những cái sản phẩm lợi khuẩn nó phải đến được trong đường ruột của chúng ta và nó phải phát triển được. In order to make sure that the bacteria in Probiotic Plus grow, we cover them with a specific patented coating. Và để đảm bảo rằng những các cái vi khuẩn đó nó đến được trong ruột của chúng ta, trong hệ tiêu hóa của chúng ta một cách hoàn toàn khỏe mạnh thì chúng ta có một cái công thức bào chế vô cùng đặc biệt với 4 cái lớp vỏ bọc khác nhau. This coating makes sure that the bacteria that we put in Probiotic Plus stays alive. Và cái sự bảo vệ, 4 cái lớp bảo vệ đặc biệt này nó để đảm bảo rằng là những các cái vi khuẩn mà chúng ta có ở trong cái sản phẩm những cái vi khuẩn tốt mà chúng ta có trong cái sản phẩm Probiotic Plus nó đến được trực tiếp trong cái hệ tiêu hóa của chúng ta. One of the most difficult places for the bacteria in a probiotic to stay alive is on the shelf. Và một trong những các cái nơi mà để cho một trong những các cái nơi mà cái vi khuẩn tốt nó rất là khó sống đó chính là trong các cái tế bào ạ. If you buy a probiotic off the shelf from a supermarket and it's been there for 2 years, over 60% of the bacteria will be dead. Xin lỗi các anh chị, không phải là trong tế bào mà là gì ạ? Trên những các cái giá bán sản phẩm ấy ạ. Đấy là nếu như chúng ta đi vào trong siêu thị mà chúng ta mua những các cái loại sản phẩm lợi khuẩn bán ở trong siêu thị, bày bán ở trên những các cái kệ thì các anh chị biết rằng có đến 70-80% những các cái lợi khuẩn đấy nó đã nó đã chết rồi. With Probiotic Plus, because of the quadruple coating, over 90% survives for the full 2-year shelf life. Và với cái công thức bào chế đặc biệt 4 lớp này của chúng ta thì cái sản phẩm, những các cái lợi khuẩn ở trong sản phẩm Probiotic Plus của chúng ta nó đảm bảo đến 90% sống được trong vòng khoảng 2 đến 3 năm. Not only does it survive on the shelf, but another difficult place to survive is our stomach. Và không chỉ là trong cái gọi là cái quá trình cái
cái kéo dài cái sống của mỗi một cái vi khuẩn đấy, mà khi vi khuẩn vào trong cơ thể của chúng ta nó phải đi qua gì ạ? Dạ dày. The quadruple coating allows them to survive better in the stomach conditions. Và những các cái lớp vỏ bọc đặc biệt này nó giúp cho vi khuẩn có thể sống sót được để đi qua các cái điều kiện rất là khắc nghiệt của cái dịch dạ dày của chúng ta. The last critical effect of this quadruple coating is that it helps the bacteria attach to our intestine. Và cái lớp bảo vệ đặc biệt này nó cũng có cái tác dụng là giúp cho các cái vi khuẩn gì ạ? Nó dễ hấp thụ hơn khi mà nó vào được đến trong cái đường ruột của chúng ta. This means more of the bacteria will survive and grow in our gut where it needs to be. Và điều này nó có nghĩa là gì ạ? Nó giúp cho nhiều những các cái vi khuẩn tốt sống sót được và gì ạ? Có thể phát triển một cách khỏe mạnh ở trong cái đường ruột của chúng ta. Now, the new strains of bacteria have a significant impact on metabolic health. Và cái chủng lợi khuẩn mới này ấy thì nó có một cái tác dụng vô cùng là rõ ràng đến cái hệ tiêu hóa, đến sức khỏe của chuyển hóa của chúng ta. Probiotic Plus has all the same strains that Probiotic used to have, the old product. Và cái sản phẩm Probiotic Plus này, cái sản phẩm mới này, nó có chứa tất cả những các cái chủng lợi khuẩn mà cái sản phẩm cũ nó có. Those strains were primarily associated with general digestive health. Và những các cái chủng lợi khuẩn đấy thì nó gì ạ? Liên quan trực tiếp đến cái sức khỏe của hệ chuyển hóa của chúng ta. One thing that we're specifically looking at with Probiotic Plus is the molecules that the bacteria excrete. The molecule, sorry. The chemicals that the bacteria excrete. Okay. Và với cái sản phẩm Probiotic Plus mới này thì chúng ta nhìn thấy đến cái gì ạ? Những các cái sự tương tác của các cái tế bào đối với những các cái sự tương tác về mặt hóa học của cái lợi khuẩn này đối với các tế bào trong cơ thể. Some of the chemicals that they excrete talk to the different cells in our body. Có rất là nhiều những các cái phản ứng hóa học của cái lợi khuẩn này, nó sẽ trải rộng và có cái sự tương tác khác nhau với mỗi một cái tế bào khác nhau trong cơ thể. The bacteria actually can talk to our immune system. Và một trong những cái số đó là gì ạ? Những các cái lợi khuẩn nó có thể gì ạ? Nói chuyện, nó có thể tương tác với lại các cái tế bào miễn dịch. And this helps train and improve our immune system. Và nó giúp gì ạ? Để gia tăng cũng như là gì? Củng cố cái hệ miễn dịch của chúng ta. Another key effect is one of these small molecules, in particular butyrate. Và một trong continue. One chemical, butyrate. Và một trong những các cái phản ứng hóa học khác nữa của cái chủng lợi khuẩn mới này has been shown to actually interact with our intestinal wall. Và đó là gì ạ? Nó có tác động trực tiếp đến cái cuộc chiến của những các cái chủng vi khuẩn khác nhau ở trong cơ thể của chúng ta. It's shown to improve the barrier function of our intestinal wall. Và nó gì ạ? Nó chỉ ra rằng là nó tác động trực tiếp đến những các cái chủng lợi khuẩn mà sống ở trong cơ thể của chúng ta trong cái cuộc chiến đó. The reason there's a picture of the Great Wall of China on this slide. Và cái lý do mà tôi để một cái gì ạ? Một cái bức tường của gọi là Vạn Lý Trường Thành ở Trung Quốc ở đây ạ. Is because it's one of the most well-known barriers that humankind has ever created. Bởi vì sao ạ? Bởi vì đây là một trong những các cái ví dụ điển hình của một cái gọi là tường thành mà con người đã có thể làm ra. It is like our intestinal wall. Nó giống như là gì ạ? Một cái bức tường thành để chắn cái cuộc chiến ở trong cái hệ gọi là tiêu hóa trong của chúng ta vậy. If we start to get holes in the Great Wall of China, it doesn't work for protection. Nếu như chúng ta có những các cái lỗ hổng ở trong cái bức tường Vạn Lý Trường Thành này thì nó sẽ gì ạ? Nó sẽ không có cái tác dụng của cái việc là chắn thành nữa, bảo vệ nữa. If we start to get gaps in our intestinal wall, things that aren't supposed to leak into our blood leak into our blood. Và nếu như tương tự như vậy ở trong cơ thể của chúng ta,
mà cái bức tường chắn ở trong cái cơ thể của trong cái đường ruột của chúng ta cũng như vậy. Nếu như nó bị thủng, nó có những các cái rò rỉ thì gì ạ? Nó sẽ đi vào trong máu của chúng ta. So these bacteria in Probiotic Plus are critical for supporting overall metabolic health, overall immune health, and overall gut health. Vậy thì cái sản phẩm Probiotic Plus mới này nó có cái tác dụng gì ạ? Trực tiếp đến cái sức khỏe chuyển hóa, cái sức khỏe miễn dịch và gì ạ? Cái sức khỏe của hệ tiêu hóa nữa. I'm going to talk about a few products that may not seem related at first. Tôi sẽ chia sẻ thêm một chút về những các cái sản phẩm mà có vẻ như nó không liên quan ở đây. We have some products in our cleanse line, in our clean line. Chúng ta có một vài cái sản phẩm ở trong cái bộ thải độc. Nature's Tea, Paraway Plus, and Life Fiber. Đó là ví dụ như là gì ạ? Nature's Tea hoặc là Paraway Plus hoặc là gì ạ? Life Fiber. These products can have a significant impact on how Probiotic Plus starts working. Và những các cái sản phẩm mà tôi vừa nói đó, nó cũng có một cái tác dụng, một cái mối liên quan mật thiết đến cái việc là cái sản phẩm gì ạ? Probiotic Plus này nó có tác dụng như thế nào? Paraway Plus is a product that contains anti-parasites and antibiotics. Trong cái sản phẩm Paraway Plus thì nó có chứa gì ạ? Các cái sản phẩm có những các cái chủng gọi là gì ạ? Để chống gọi là tiền vi khuẩn ạ. When I combine it with Nature's Tea and Life Fiber, it helps flush all bacteria from my system. Khi mà tôi kết hợp sử dụng những cái sản phẩm đó cùng với lại Nature's Tea, nó giúp gì ạ? Đào thải hết tất cả những các cái vi khuẩn xấu ra khỏi cơ thể và ra khỏi cái hệ tiêu hóa, hệ đường ruột. It doesn't get rid of all of my bacteria, but both good and bad bacteria, some gets flushed away. Và nó không gì ạ? Nó không thể nào thải hết tất cả mọi thứ được. Thế nhưng mà trong cái quá trình mà thải đó thì nó sẽ làm cho gì cả vi khuẩn tốt và vi khuẩn xấu nó bị gì ạ? Đào thải ra. The reason this is critical is because when I take Probiotic Plus, it makes room for new bacteria to grow. Và cái lý do tôi nói rằng nó liên quan mật thiết là vì sao ạ? Là bởi vì sau cái quá trình thải đó thì tất cả những thì chúng ta dùng Probiotic Plus và nó giúp cho gì ạ? Cái môi trường, một cái khoảng trống để cho cái vi khuẩn tốt nó phát triển được. So if I haven't been taking my BIOS 7 or my Life Fiber or my Probiotic Plus, vậy thì nếu như sau cái quá trình đó mà tôi sử dụng gì ạ? BIOS 7 hay là Probiotic Plus hay là Life Fiber, one of the best ways to get started rebuilding my microbiome is to use these three products, Nature's Tea, Paraway Plus, and Life Fiber. Thì đó là một cái cách vô cùng tốt để gì ạ? Khởi động lại cái hệ gì ạ? Hệ vi sinh vật ở trong cơ thể của chúng ta bằng cái cách là gì ạ? Sử dụng những các cái sản phẩm thải độc như là Nature's Tea rồi là Paraway Plus này trước khi mà sử dụng ba cái sản phẩm tôi vừa nói. And that will make room for those good bacteria in Paraway Plus to start growing. Và như vậy thì tôi nói rằng là giống như tôi nói lúc nãy là gì ạ? Nó tạo một cái môi trường, nó tạo một cái khoảng trống để cho những các cái vi khuẩn tốt nó có thể phát triển được. Once I have good bacteria growing, I need to feed them. Và khi mà tôi có những các cái gì ạ? Một cái hệ vi khuẩn tốt mà nó đã phát triển rồi thì tôi phải bắt đầu gì ạ? Nuôi dưỡng nó, đúng không ạ? BIOS 7 feeds the good bacteria in Paraway Plus. Và gì ạ? Cái sản phẩm mà BIOS 7, cái sản phẩm BIOS 7 là một cái sản phẩm mà gì ạ? Giúp để nuôi dưỡng những các cái vi khuẩn tốt đó. BIOS 7 feeds other good bacteria that are already existing in my system. Và cái sản phẩm BIOS 7 này nó nuôi dưỡng hết tất cả những các cái loại vi khuẩn tốt khác nhau mà chứa ở trong cơ thể của tôi. So BIOS 7 is a great way to continue building a healthy microbiome. Vậy thì cái sản phẩm BIOS 7 này nó sẽ là một cái sản phẩm mà để nuôi dưỡng, tiếp tục nuôi dưỡng và phát triển cái hệ vi sinh vật khỏe mạnh trong cơ thể. We know that microbiome is one of the most important pieces to overall metabolic health. Và chúng ta biết rằng là cái hệ vi sinh vật thì nó ảnh hưởng trực tiếp và nó chứa một cái tác động,
và nó có một cái tác dụng vô cùng là quan trọng đến cái hệ chuyển hóa của chúng ta. We know that up to 80% of our immune system lives in our gut. Và chúng ta cũng biết rằng là 80% của cái gì ạ? Của cái sức khỏe, những các cái hệ mà của cái sức khỏe hệ miễn dịch thì nó được nằm ở trong đường ruột. So if we want to support our immune health long term, we need to build a healthy microbiome. Vậy thì nếu như chúng ta muốn một cái gì ạ? Sức khỏe miễn dịch lâu dài thì chúng ta cần phải xây dựng cái hệ tiêu hóa và cái sức khỏe chuyển hóa của chúng ta tốt. That's why I take Probiotic Plus every day. Và đó là lý do tại sao mà tôi gì ạ? Tôi sử dụng cái sản phẩm Probiotic Plus hàng ngày. What happens if I'm starting to feel sick right now? Vậy thì cái chuyện gì xảy ra nếu như ngay lập tức bây giờ mà tôi cảm thấy mình không khỏe? I need a product that can help make me feel better faster. Thì tôi sẽ cần một cái sản phẩm mà gì ạ? Giúp cho tôi cảm thấy khỏe và giúp cho tôi hồi phục một cách nhanh hơn. Unicity has several products that support immune health in this way. Và Unicity có một vài những cái sản phẩm khác nhau để có thể hỗ trợ ngay lập tức cái hệ miễn dịch. One great product is Hawaiian noni. Và một trong những cái sản phẩm đó là Hawaiian noni. Hawaiian noni is kind of a mix between a microbiome product and an immune health product. Và cái sản phẩm Hawaiian noni này nó là một cái sản phẩm gần như là cái sự trộn lẫn kết hợp giữa những các cái liên quan đến hệ miễn dịch và liên quan đến sức khỏe của gì ạ? Hệ chuyển hóa. Hawaiian noni contains a large dose of prebiotic fiber to help support gut health. Và trong cái sản phẩm Hawaiian noni này nó chứa rất nhiều những các cái tiền lợi khuẩn có tên gọi là prebiotic. Nó giúp gì ạ? Hỗ trợ cái sức khỏe và cải thiện cái sức khỏe của đường ruột. Because we know that immune health and gut health are very closely related. Bởi vì chúng ta biết gì ạ? Cái sức khỏe của đường ruột và cái sức khỏe của hệ miễn dịch thì nó liên quan mật thiết với nhau. But Hawaiian noni has other ingredients that help support immune health. Và trong cái sản phẩm Hawaiian noni này nó còn có những các cái thành phần khác để hỗ trợ cho cái sức khỏe miễn dịch nữa. Noni fruit has been clinically shown to support immune health. Chúng ta biết rằng cái quả nhầu với quả noni thì nó gì ạ? Đã có những các cái nghiên cứu khoa học rất là rõ ràng chứng minh rằng là nó hỗ trợ cho cái sức khỏe hệ miễn dịch. It contains important phytochemicals, polysaccharides and antioxidants. Và nó chứa rất là nhiều những các cái thành phần hóa học mà tốt cho sức khỏe, ví dụ như là polysaccharide hay là gì ạ? Những các cái thành phần khác mà nó hỗ trợ trực tiếp cho cái sức khỏe miễn dịch. All of these important molecules have been shown to support metabolic health and immune health. Và tất cả những các cái thành phần hóa học ở trong những các cái nghiên cứu này của cái quả này thì nó đã chứng minh rằng gì ạ? Nó hỗ trợ cho cả cái sức khỏe của hệ miễn dịch lẫn cái sức khỏe của gì ạ? Chuyển hóa của chúng ta. Another key ingredient is sea buckthorn. Và một cái thành phần khác nữa đó chính là gì ạ? Cái quả hắc mai biển. There's a special group of chemicals in sea buckthorn called flavonoids. Và ở trong cái quả hắc mai biển này thì nó có một cái thành phần có tên gọi là gì ạ? Flavonoid. And the flavonoid content of sea buckthorn has been shown to improve immune health. Và cái flavonoid ở trong cái hắc mai biển này thì nó đã được chứng minh rằng hỗ trợ cho cái sức khỏe miễn dịch. Hawaiian noni also contains zinc. Và ở trong gì ạ? Ở trong Hawaiian noni thì nó cũng có chứa kẽm. Zinc is a mineral that is critical to all sorts of functions in our body. Và cái kẽm này thì nó là một cái một cái hợp chất hóa học mà nó tác động đến tất cả những các cái chức năng ở trong cơ thể của chúng ta. Zinc was discovered to be critical for immune function. Và cái kẽm này nó cũng được nghiên cứu rằng là nó thực sự hỗ trợ cho cái sức khỏe miễn dịch. There are many enzymes in our body that depend on zinc to work. Và có rất là nhiều những các cái enzyme ở trong cơ thể của chúng ta mà nó phụ thuộc vào cái kẽm này để nó có thể hoạt động được. So zinc is a critical piece of how Hawaiian noni supports immune health. Và cái kẽm này nó cũng là một trong những các cái thành phần quan trọng ở trong cái sản phẩm Hawaiian noni
mà nó giúp để gia tăng cái hệ miễn dịch, sức khỏe miễn dịch của chúng ta. Another immune supporting ingredient is allopolysaccharides. Và một cái thành phần nữa ở trong cái sản phẩm này nó chính là các cái polysaccharide ở trong lô hội. I'm not going to talk too much about aloe because I'm going to mention it again later. Tôi sẽ không nói nhiều về cái sản phẩm về cái lô hội này, bởi vì chút nữa thì tôi sẽ chia sẻ nhiều hơn nữa. But allopolysaccharides are well known to modulate the immune system. Thế nhưng các bạn biết rằng là những các cái polysaccharide ở trong cái lô hội thì nó có cái tác dụng là gì ạ? Thậm chí điều chỉnh cái hệ thống miễn dịch nữa. So Hawaiian noni is a great mix of supporting gut health and supporting immune health. Vậy thì chúng ta biết một cái điều rằng là cái sản phẩm Hawaiian noni này nó là một cái sản phẩm mà hỗ trợ cho cả sức khỏe của đường ruột cũng như là sức khỏe của gì ạ? Hệ miễn dịch. Gia tăng cái sức khỏe miễn dịch của chúng ta. Hawaiian noni is another great product that you can take every day. Và Hawaiian noni này nó là một cái sản phẩm tuyệt vời nữa mà chúng ta cần phải dùng nó mỗi một ngày. I mentioned I was going to talk a little bit more about aloe. Lúc nãy thì tôi có chia sẻ rằng tôi sẽ nói sâu hơn về lô hội, về cái cây lô hội. That's because I now get to talk about BioSlife Manos. Bởi vì bây giờ tôi sẽ chia sẻ với các bạn về cái sản phẩm BioSlife Manos. BioSlife Manos is a Unicity product that utilizes the power of aloe to support immune health. Và cái sản phẩm BioSlife Manos này là một cái sản phẩm mà Unicity đã gì ạ? Sử dụng vô cùng đặc biệt sử dụng cái tính chất vô cùng đặc biệt của cây lô hội để hỗ trợ cho gì ạ? Cho cái hệ miễn dịch. There is a special fiber in aloe that is known to regulate the innate immune system. Và ở trong cái cây lô hội này thì nó có một cái thành phần chất xơ vô cùng đặc biệt mà nó giúp gì ạ? Điều hòa, tức là điều chỉnh lại cái hệ miễn dịch bẩm sinh của một con người. The innate immune system is a part of every human being's immune system. Một cái hệ gọi là miễn dịch bẩm sinh, nó là một cái mà khi con người sinh ra nó đã có chứa ở trong cơ thể rồi. It's a more primitive piece of our immune system. Và nó là một trong những cái phần vô cùng quan trọng trong chứa trong toàn bộ cái hệ miễn dịch của chúng ta. But it's also the first part of our immune system to react whenever any sort of a bacteria or virus enters into our body. Và các bạn cũng biết rằng là những các cái chất xơ mà có chứa trong những cái sản phẩm của cái hệ miễn dịch này ấy, nó giống như là một cái chiến binh đầu tiên mà tương tác và gọi là chiến đấu với những các cái loại virus hoặc là những các cái loại vi khuẩn xấu mà nó tấn công vào trong cơ thể của chúng ta. This special fiber in aloe is called ace-mannan. Và cái loại chất xơ đặc biệt này ở trong cái lô hội nó gọi là gì ạ? Sorry again the name. Ace-mannan. Ace-mannan. Mai Lan cũng không biết viết cái từ này như thế nào. And this special fiber has been shown to stimulate the function of two of these types of immune cells particularly. Và cái chất xơ đặc biệt mà anh ấy vừa nói thì nó đã được nghiên cứu rằng nó chứa cái tác động một cách vô cùng đặc biệt giúp vào gì ạ? Điều hòa những các cái miễn dịch, những các cái gọi là tế bào miễn dịch bẩm sinh ở trong cơ thể của chúng ta. The immune cells that aloe helps to promote and stimulate Những các cái tế bào miễn dịch mà cái sản phẩm gì ạ? Chất xơ ở trong lô hội này nó giúp phát triển đấy ạ. are responsible for destroying pathogens. Thì nó chịu trách nhiệm là gì ạ? Phá hủy những các cái sự tấn công ở bên ngoài. And after those pathogens are destroyed, for cleaning up and preventing excess inflammation. Thì nó gì ạ? Sau cái quá trình mà phá hủy thì nó bắt đầu là gì ạ? Làm sạch và gì ạ? Đẩy nó ra. Aloe also supports a healthy microbiome. Và cái sản phẩm chất xơ ở trong lô hội này nó cũng hỗ trợ cho một cái hệ vi sinh vật khỏe mạnh nữa. Because aloe fiber is a prebiotic fiber in nature. Bởi vì sao ạ? Bởi vì cái chất xơ ở trong lô hội này nó là một cái loại chất xơ hoàn toàn tự nhiên. Another interesting thing about aloe
Có một cái điều vô cùng thú vị khác về cái sản phẩm lô hội này nữa. Is that aloe actually increases nutrient absorption. Đó là gì ạ? Nó thực sự là có cái tác dụng gia tăng cái hấp thu dinh dưỡng. There are pharmaceutical companies that use aloe to combine with medicine to help more of the medicine get into our system. Và có rất là nhiều những các cái công ty dược phẩm ấy, họ đã sử dụng bằng cách là gì ạ? Kết hợp những các cái thành phần của cái lô hội này vào trong cái tá dược, cái sản phẩm thuốc của họ để gì ạ? Giúp gia tăng cái sự hấp thụ của cái thuốc đó. This graph shows how much of an increase of nutrients can get into our system with increasing aloe vera. Và ở trong cái biểu đồ mà các bạn đang nhìn thấy này, nó chỉ rõ ra cái sự hấp thụ của dinh dưỡng có và không có kèm cùng với lại cái lô hội ạ. So when we take our Bios Life Manos, we can increase the efficacy of some of our vitamins and minerals that we're also taking. Và khi mà chúng ta sử dụng cái lô hội này thì nó đồng thời có cái tác dụng là gia tăng hấp thụ những các cái thành phần dinh dưỡng, những các cái hợp chất mà trong cái quá trình ăn uống, cái quá trình dinh dưỡng của chúng ta dung nạp vào. So Bios Life Manos is a great product to take with other Unicity products. Vậy thì cái sản phẩm Bios Life Manos là một cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời mà chúng ta cần phải sử dụng chung cùng với nhiều những cái sản phẩm khác của Unicity nữa. Now I get to talk about one of my favorite products. Và bây giờ thì tôi sẽ nói về một cái sản phẩm vô cùng yêu thích của tôi ạ. Unfortunately, this one can be a little hard to understand, so I'm going to try and make it as easy as possible. Có một cái điều đó là gì ạ? Cái này nó hơi khó để giải thích, thế nhưng mà tôi sẽ cố gắng để giải thích càng dễ hiểu, càng dễ cho các bạn hiểu thì càng tốt ạ. Tôi sẽ cố gắng hết sức ạ. Omega Life Resolve is a totally unique premier omega-3 product. Cái sản phẩm Omega Life Resolve là một cái sản phẩm vô cùng ưu việt và có chứa những các cái omega 3 vô cùng là tinh khiết. We've talked a lot about Omega Life 3 Resolve and how it helps produce more resolvins. Và chúng ta đã nói rất nhiều về cái việc là Omega Life 3 nó có cái tác dụng như thế nào trong cái việc là biến những các cái Omega Life 3 này thành resolve. And I was just told about an hour and a half ago by one of the Unicity lawyers that I can talk about some of how it works now for the first time. Và cách đây khoảng nửa tiếng thì tôi đã nhận được một cái thông tin từ một trong những luật sư của tập đoàn nói rằng cho phép chúng ta bắt đầu có thể chia sẻ được về cái việc Omega Life 3 này nó có thể có cái tác dụng để biến thành resolving như nào. Because the patent that we filed to protect Omega Life 3 Resolve is finally finished. Bởi vì sao ạ? Bởi vì bây giờ chúng ta có thể nói được vì sao? Bởi vì cái chứng nhận độc quyền của cái sản phẩm Omega Life 3 Resolve của chúng ta cuối cùng cũng được được xác nhận, được cấp rồi ạ. So now we can say Omega Life 3 Resolve is the only patented Omega 3 product that I've ever heard of. Và bây giờ thì là cái sản phẩm Omega Life 3 Resolve của chúng ta là cái sản phẩm Omega Life 3 đầu tiên được cấp bảo hộ độc quyền mà tôi từng thấy. Because it's so unique in how it works. Bởi vì Bởi vì cái tác dụng vô cùng độc đáo của nó. I'm going to talk a little bit about omega 3s in general. Tôi sẽ chia sẻ một chút về những cái tác dụng chung của sản phẩm Omega 3. Omega 3s from fish are two different molecules, EPA and DHA. Chúng ta biết rằng là tất cả những các cái loại omega 3 mà ở trong cá thì nó có chứa hai cái thành phần chính, đó là EPA và DHA, tức là EPA và DHA ấy ạ. And these molecules are very long chain fatty acids. Và đây là những các cái thành phần hóa học mà vô cùng khó để có thể thay đổi được. We know that these molecules have a significant effect to many parts of metabolic health. Và chúng ta biết rằng là những các cái thành phần này nó có những các cái tác dụng vô cùng là độc đáo và vô cùng đặc biệt đến cái sức khỏe chuyển hóa một cách nói chung, đến cái sức khỏe của con người một cách nói chung.
These molecules are critically important for the functions of the cells in our body. Và những các cái thành phần này nó có cái tác dụng đặc biệt đến từng các cái tế bào nhỏ trong cơ thể của chúng ta. We know that our cells, the membrane that surrounds our cells is made up of fatty acids. Chúng ta biết rằng là tất cả những các cái tế bào của chúng ta thì nó được tạo ra bởi những các cái gì ạ? Bởi những các cái tế bào chất béo. That cellular membrane is supposed to be made up of a mix of different kinds of fatty acids. Và những các cái tế bào đó, đặc biệt là tế bào não ấy ạ, thì nó gì ạ? Được tạo ra bởi rất nhiều những các cái loại chất béo khác nhau. It's very important that we have omega-3 fatty acids in that cellular membrane. Và trong những các cái trong cái tế bào đó thì nó sẽ vô cùng quan trọng khi mà chúng ta cung cấp đầy đủ những các cái loại chất béo khác nhau cho những các cái sự phát triển của tế bào. Because if we don't have omega-3 fatty acids, then the cellular membrane becomes stiff. Và nếu như chúng ta không cung cấp đủ những các cái tế bào, những các cái chất béo thì gì ạ? Những các cái tế bào đấy nó trở nên gì ạ? Nó bị tắc và nó không hoạt động được. We lose some of the function of those cellular membranes. Và chúng ta sẽ bị mất đi một vài phần của những các cái nhớ đó, và cái màng đấy cái màng chất béo bọc đấy nó sẽ không hoạt động được. One of the most critical parts of our bodies that uses omega-3s for function and structure is our brain. Và một trong những các cái tế bào, một cái phần quan trọng nhất trong cơ thể của chúng ta mà được cấu tạo bởi rất nhiều những các cái chất béo và nó cần chất béo để có thể hoạt động được, đó chính là tế bào não ạ. And I want to talk a little bit about why we need to supplement with omega-3 fatty acids. Và tôi sẽ chia sẻ một chút về cái việc là tại sao chúng ta lại cần phải bổ sung những các cái chất béo. Worldwide, in virtually every culture, people are deficient in omega-3 fatty acids. Chúng ta biết rằng là trên toàn thế giới và tất cả mọi cái văn hóa thì người ta đều có cái thói quen là gì ạ? Sử dụng những các cái chất béo từ omega 3. The vast majority of the fats that we consume are seed oils. Và một trong những các cái phần mà chúng ta có thể gì ạ? Sử dụng được ấy, để tạo ra được đó chính là những các cái loại dầu từ hạt, từ các cái loại hạt. Oils like soybean oil. Ví dụ như là gì ạ? Dầu đậu nành. Soybean oil and other oils like soybean oil have high omega-6s and virtually no omega-3s. Và chúng ta biết rằng là tất cả những các loại chất béo ở trong các cái loại hạt đó, ví dụ như là dầu đậu nành hay là những các cái loại dầu khác thì nó gì ạ? Rất giàu omega 6 nhưng mà nó lại không có chứa omega 3. This leads to an excess of omega-6s in our diet. Và nó gì ạ? Nó dẫn đến cái việc là gì ạ? Có quá nhiều cái omega 6 ở trong cái chế độ dinh dưỡng của chúng ta. Where the average person has about a 20 to 25 to 1 ratio of omega-6s to omega-3s in their diet. Và chúng ta biết rằng là trong cái chế độ dinh dưỡng, chế độ ăn của chúng ta ấy, thì cái omega 6 mà chúng ta dung nạp vào nó chứa nó gấp 20 đến 26 lần cái chế độ gì ạ? Cái omega 3 mà chúng ta dung nạp trong cái chế độ ăn của chúng ta. For optimal health, that ratio should be closer to 1 to 1. Mà trong khi cái gọi là lý tưởng của nó phải là gì ạ? 1-1, có nghĩa là gì ạ? Một nửa cái này, một nửa cái kia. That means we need to eat much less omega-6s and much more omega-3s. Và cái điều tôi vừa nói nó có nghĩa là gì ạ? Chúng ta cần phải gia tăng bổ sung nhiều omega 3 lên nữa và phải giảm bớt cái omega 6 đi. So everyone should be taking an omega-3 supplement. Vậy thì tất cả mọi người trên thế giới này đều cần phải sử dụng cái omega 3. It's critical for inflammation. Và nó có cái tác dụng đặc biệt đến cái gì ạ? Đến cái sự kháng viêm. It's critical for joint health, brain health, skin health. Nó có cái tác dụng vô cùng đặc biệt đến gì ạ? Sức khỏe của hệ xương khớp, rồi sức khỏe của não bộ, sức khỏe của da. Critical for heart health, cholesterol support, so many functions. Đặc biệt là rất nhiều những các cái chức năng khác, ví dụ như là chức năng của hệ tim mạch hay là gì ạ? Hay là của tất cả những các cái hệ khác mà chúng ta cần phải hoạt động cho cái cơ thể sống.
So everyone should be taking an omega-3 supplement, and Unicity's Omega Life 3 Resolve is the most unique premium supplement on the market. Và như vậy thì chúng ta thấy rằng là tất cả mọi người trên toàn thế giới này đều phải cần sử dụng Omega Life 3. Và chúng ta biết Omega Life 3 Resolve của Unicity là cái loại Omega tốt nhất và tinh khiết nhất ở trên thế giới, trên thị trường hiện nay. We talk about resolvins when we talk about Omega Life 3 Resolve. Khi mà chúng ta nói về cái sản phẩm Omega Life 3 Resolve thì chúng ta nói về Resolvin. This is because resolvins are molecules that are made from omega-3 fatty acids. Và cái lý do là bởi vì cái Resolvins là một cái thành phần mà được tạo ra bởi cái chất béo ở trong Omega Life 3. And resolvins' specific job is to support healthy inflammation. Và cái tác dụng gọi là cái tác dụng trực tiếp nhất của Resolvin chính là gì? Tạo ra một cái sức khỏe của tạo ra cái sự kháng viêm ở trong cơ thể. The problem is our body's not very good at converting EPA and DHA into resolvins that work best in our body. Và cái vấn đề ở đây là gì ạ? Cái cơ thể của chúng ta không thể nào tự chuyển đổi cái EPA và cái DHA thành resolvins mà có cái tác dụng trong cơ thể của chúng ta được. So we came up with some unique chemistry to make sure that we're getting the right kind of resolvins in our bodies. Và vì thế cho nên là chúng ta đã đưa ra một cái công thức bào chế vô cùng đặc biệt mà nó cho phép là gì ạ? Hai cái hợp chất đó nó được chuyển thành resolvins một cách rất là hiệu quả. We combined ingredients with our omega-3 fatty acids to change, once they hit our body, to change the way our body metabolizes them. Và cái cách mà chúng ta làm đó là gì ạ? Chúng ta kết hợp cái resolvins này, hai cái thành phần này cùng với lại gì ạ? Những các cái nguyên liệu vô cùng đặc biệt để khi mà nó vào trong cơ thể của chúng ta thì ngay lập tức nó có cái tác dụng để chuyển thành cái resolvins được. So we're creating not just more resolvins but different resolvins. Và như vậy thì cái gọi là kết quả của nó là chúng ta tạo ra không chỉ nhiều cái resolvins hơn mà còn gì ạ? Một cái resolvins vô cùng là khác biệt nữa. Resolvins that have been shown to support healthy inflammation better than any other molecule in the body. Và cái resolvins trong cái sản phẩm này của chúng ta thì nó đã được chứng minh rằng nó có cái sự tương tác và tác động vô cùng đặc biệt đến cái gì ạ? Đến cái kháng viêm ở trong cơ thể của chúng ta. Resolvins balance inflammation naturally. Chúng ta biết rằng là cái resolvins này thì nó có cái tác dụng là gì? Cân bằng kháng viêm một cách hoàn toàn tự nhiên trong cơ thể. This is absolutely critical because we don't want to use a drug to shut off inflammation completely. Bởi vì sao ạ? Bởi vì cái điều này nó vô cùng là đặc biệt, bởi vì chúng ta không muốn dùng những các cái loại thuốc để gì ạ? Để đóng hoàn toàn, để gọi là gì ạ? Để chữa cái viêm nhiễm, một cái tình trạng viêm nhiễm nào đó. Our body needs inflammation to function properly. Bởi vì sao ạ? Cơ thể của chúng ta thì cần phải có những các cái phản ứng kháng viêm để cơ thể có thể sống một cách khỏe mạnh. But too much inflammation, chronic inflammation, leads to many metabolic disorders. Thế nhưng nếu như có quá nhiều những các cái phản ứng kháng viêm như vậy thì nó khiến cho cơ thể của chúng ta lại gì ạ? Bị rơi vào cái tình trạng gọi là gì ạ? Hoạt động không đúng cách. Think of inflammation like a tire on a car. Các bạn hãy nghĩ đến cái việc là gì ạ? Những các cái phản ứng kháng viêm trong cơ thể của chúng ta nó giống như là một cái bánh xe ô tô vậy. If we have too little inflammation, the tire is flat and it won't work very well. Nếu như chúng ta có quá ít những các cái phản ứng kháng viêm ở trong cơ thể thì nó giống như cái việc là cái bánh xe nó không được căng ấy, và nó gì ạ? Rất là khó để di chuyển. Our body uses inflammation to signal problems and to fight disease. Và cái cơ thể của chúng ta thì sử dụng tất cả những cái phản ứng kháng viêm đấy để nhận diện ra những các cái vấn đề và gì ạ? Để gọi là chữa nó. But if we have too much inflammation, it's like pumping a tire up too much.
Và nếu như chúng ta có cơ thể mà có quá nhiều những cái phản ứng kháng viêm ấy, thì nó giống như cái việc chúng ta bơm quá căng một cái lốp xe. If we put too much air in the tire, it can explode. Và nếu như chúng ta bơm quá nhiều không khí vào bánh xe thì nó có thể nổ, đúng không ạ? So, Omega Life 3 Resolve helps our body balance inflammation. Vậy thì cái sản phẩm Omega Life 3 Resolve nó giúp cái hệ kháng viêm, những các cái phản ứng kháng viêm trong cơ thể của chúng ta ở cái trạng thái luôn luôn cân bằng. So that we can have enough healthy inflammation to solve our body's problems. Và khi mà chúng ta có một cái hệ kháng viêm hoàn toàn, những cái phản ứng kháng viêm hoàn toàn cân bằng thì nó giúp cho cái cơ thể của chúng ta chống lại tất cả những các cái loại bệnh tật. But then once the inflammation is no longer needed, we can get rid of that inflammation and not have chronic inflammation, which causes more problems. Và khi mà cái điều đó có nghĩa là gì ạ? Cân bằng có nghĩa là gì ạ? Khi mà những cái phản ứng kháng viêm của cơ thể của chúng ta nó đủ để chống lại một cái loại bệnh tật nào đấy rồi thì nó sẽ tự mất, và nó sẽ không dẫn đến cái việc là quá nhiều những các cái sự phản ứng kháng viêm ở trong cơ thể, và nó dẫn đến cơ thể của chúng ta bị tổn hại. Omega Life 3 Resolve is one of my top 5 favorite products for sure. Và cái Omega Life 3 Resolve là top 5 sản phẩm mà tôi yêu thích nhất ạ. It will do as much good to help people around the world as any other product out there. Và nó sẽ có cái tác động để giúp cho cái sức khỏe một cách nói chung của con người tốt hơn bất kỳ một cái sản phẩm khác ở ngoài kia. So everyone should be taking Omega 3 Resolve. Và tất cả mọi người chúng ta đều cần phải sử dụng cái sản phẩm Omega Life 3 Resolve này. There's impact on inflammation, mood, joint health, heart health, so many areas. Và nó có cái tác dụng giống như tôi vừa nói vô cùng đặc biệt đến đến kháng viêm này, đến sức khỏe của xương khớp này, đến sức khỏe của tim mạch này, và rất nhiều những các cái sức khỏe mà cơ thể của chúng ta cần. So if you're not taking Omega Life 3 Resolve, you should go get some and start using it. Và nếu như ai đó chưa sử dụng cái sản phẩm này thì chúng ta cần phải Chúng ta cần phải ngay lập tức bắt đầu sử dụng cái sản phẩm này. Và các bạn biết rằng là nó còn cải thiện tâm trạng một cách vô cùng tốt nữa đấy ạ. I'm going to talk about one more product. Tôi sẽ nói thêm về một cái sản phẩm nữa, đó chính là sản phẩm các bạn nhìn thấy ạ. This is another great product. It's called Chlorospirulina. Đây là một cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời nữa mà chúng ta gọi tiếng Việt chúng ta gọi là tảo xoắn ạ. I want to talk a little bit about what Chlorospirulina is. Tôi sẽ muốn chia sẻ một chút tảo xoắn nó là gì. Chlorospirulina, the key ingredient is called spirulina. Và cái thành phần của cái sản phẩm này, cái thành phần chính của nó chính là tảo xoắn ạ. Sometimes when I talk to people, there's confusion between Chlorospirulina and Supergreen. Và rất là nhiều khi mà tôi nói chuyện với mọi người thì người ta có cái sự nhầm lẫn giữa spirulina tức là tảo xoắn, và diệp lục tức là supergreen ấy. And I want to try and clear up that confusion for all of you. Và tôi sẽ muốn chia sẻ cho các bạn để giải đáp cái sự nhầm lẫn này. Supergreen is based on a single molecule called sodium copper chlorophyllin. Và với cái sản phẩm diệp lục thì nó dựa trên một cái phân tử hoàn toàn đơn, nó có gọi là super chlorophyll. Supergreen is an amazing product for helping our body remove toxins. Và với cái sản phẩm Supergreen tức là diệp lục thì nó là một cái sản phẩm vô cùng là tuyệt vời để giúp cơ thể chúng ta thải độc. Chlorospirulina is based on a whole cell product. Và còn tảo xoắn thì là nó lại hoàn toàn khác biệt, nó dựa trên toàn bộ một cái tế bào nguyên bào nào đó. Spirulina is the main ingredient in chlorospirulina, and it is an algae. We use the entire cell. Và cái tảo xoắn này thì nó lại là một cái thành phần mà chúng ta sử dụng nó để cho toàn bộ cái tế bào, tức là sử dụng toàn bộ cái tế bào của cái thành phần đó ạ. That means that chlorospirulina contains a significant amount of protein, fat,
micronutrients. Điều đó có nghĩa là gì ạ? Cái tảo xoắn này nó sẽ chứa đầy đủ tất cả các thành phần như là gì ạ? Chất béo, như là protein và tất cả những các cái thành phần khoáng chất thiết yếu khác. Spirulina is one of the world's most dense foods as far as vitamins, minerals, and phytonutrients. Và cái tảo này là một trong những các cái sản phẩm mà gọi là gì ạ? Nó là sản phẩm chết nhưng mà nó lại chứa tất cả những các cái loại thành phần vitamin và khoáng chất thiết yếu nhất, nhiều dưỡng chất nhất ạ. When I go hiking, sometimes I go off the trail. Khi mà nhiều khi tôi leo núi thì tôi gì ạ? Bị đi lạc đường. If I come across the scene like this picture, I'm not very happy. This is too dense, too many trees, too much foliage. Nếu như tôi đi vào một cái khu vực mà giống như thế này thì tôi sẽ không cảm thấy vui lắm, bởi vì nó quá nhiều cây, nó quá nhiều những các cái sự quang hợp và quá nhiều những các cái gì ạ? Những các cái tán lá dày. This picture full of dense trees is like spirulina. It's densely packed with vitamins, minerals, nutrients. Và với những các cái tán lá cây mà dày như thế này á, thì nó sẽ gì ạ? Nó chứa quá nhiều tảo, quá nhiều những cái sự quang hợp và quá nhiều những các cái protein, quá nhiều những cái hợp chất ạ. There are many scientists that say that spirulina is the world's most perfect single food. Và rất nhiều những nhà khoa học thì cho rằng tảo là một cái sản phẩm tuyệt vời nhất ở trên thế giới này, bởi vì nó chứa đầy đủ tất cả những cái thứ cần thiết. Because it's so densely packed with all the things that we need. Và nó giống như là một cái loại thức ăn hoàn chỉnh mà gì ạ? Tất cả những cái thứ mà cơ thể của chúng ta cần nó đã được chứa ở trong đó rồi. Chlorospirulina contains a significant amount of protein. Và trong cái tảo này thì nó chứa rất là nhiều những gì ạ? Protein. And clinical studies on spirulina itself have shown increased strength from the use of spirulina. Và rất là nhiều những các cái nghiên cứu khoa học đã chỉ ra rằng là gì ạ? Cái cơ thể của chúng ta nó gì ạ? Nó sẽ được gia tăng cái sức bền, cái sức khỏe khi mà chứa những các cái khi mà sử dụng những cái sản phẩm tảo xoắn. Spirulina also contains a significant amount of antioxidants. Và cái sản phẩm này, cái tảo xoắn này nó cũng giúp về gì ạ? Giảm cái sự mất cân bằng về oxy hóa. These antioxidants reduce overall oxidative stress on our body. Và nó giúp làm gì ạ? Giảm hết tất cả những các cái sự căng thẳng, những các cái sự stress về oxy hóa ở trong cơ thể của chúng ta. They can help balance inflammation and support a healthy immune system. Và nó giúp cho chúng ta gì ạ? Có một cái hệ gọi là miễn dịch cân bằng, cũng như là hỗ trợ cho cái sức khỏe của chuyển hóa của chúng ta. Spirulina is considered a superfood. Và ở trong cái tảo xoắn này thì nó có thể được gọi rằng là một cái siêu thực phẩm. It promotes overall metabolic health. Và nó hỗ trợ cho toàn bộ cái sức khỏe chuyển hóa. Studies on spirulina have shown that it can reduce blood sugar. Và có rất là nhiều những cái nghiên cứu khoa học đã chỉ ra rằng cái tảo xoắn này nó thậm chí còn gì ạ? Giúp hạ cái đường huyết ạ. Tức là cái đường ở trong máu của chúng ta, đường máu ạ. Studies have shown that spirulina can reduce LDL cholesterol and blood pressure. Và nó cũng gì ạ? Giúp hạ huyết áp cũng như là hạ cái LDL cholesterol, giảm cái LDL cholesterol. Studies have also shown that spirulina can promote weight loss. Và đồng thời thì cũng có rất nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng là cái tảo xoắn này nó gì ạ? Giúp giảm cân nữa. So chlorospirulina is a great product for total metabolic health. Vậy thì chúng ta có thể nói rằng cái tảo xoắn này nó là một cái sản phẩm vô cùng là tuyệt vời cho cái sức khỏe của chúng ta một cách nói chung ạ. Chlorospirulina can also help support our immune system. Và cái sản phẩm gì ạ? Cái tảo xoắn này nó còn giúp cho gì ạ? Hệ miễn dịch của chúng ta nữa. Because studies have shown that spirulina can increase white blood cells in our body. Bởi vì sao ạ? Bởi vì có những cái nghiên cứu khoa học đã chỉ ra rằng là cái tảo này nó giúp gia tăng cái bạch cầu, cái lượng bạch cầu ở trong máu của chúng ta. This means that our body will be more ready to fight inflammation.
Và cái điều này nó có nghĩa rằng cơ thể của chúng ta sẽ luôn luôn ở cái trạng thái sẵn sàng để gì ạ? Chống lại những các cái sự viêm nhiễm. So chlorospirulina is a product that can keep us healthy in many, many ways. Vậy thì cái sản phẩm tảo này nó là một cái sản phẩm mà giúp cho chúng ta giữ cái sức khỏe có cái tác động vô cùng tích cực đến sức khỏe của chúng ta theo rất nhiều cách khác nhau. So we eat to be lean as much as we can. We eat healthy. Và chúng ta biết rằng là chúng ta ăn thì cái chế độ dinh dưỡng chúng ta ăn là để gì ạ? Săn chắc, đúng không ạ? Và chúng ta càng ăn một cách lành mạnh bao nhiêu thì cơ thể của chúng ta càng săn chắc bấy nhiêu. We try our best to support our metabolic health by eating the foods that we should be eating. Và chúng ta sẽ cố gắng nỗ lực để hỗ trợ cái hệ chuyển hóa của chúng ta bằng cách là ăn những cái loại thực phẩm đúng. Sometimes it's difficult to eat perfect food. Có đôi khi thì rất là khó để ăn những các cái loại dinh dưỡng hoàn hảo. Sometimes it's difficult to know which food choices are the best. Có đôi khi thì cũng rất khó để phân biệt rằng là cái loại thực phẩm nào là cái sự lựa chọn đúng đắn nhất. We know in order to be our best metabolic, as far as metabolic health, we need to exercise. Và chúng ta cũng biết rằng là để có thể xây dựng một cái hệ cái sức khỏe chuyển hóa khỏe mạnh thì chúng ta cũng cần phải rèn luyện thể dục nữa, tập thể dục nữa. But sometimes it's hard to go to the gym or it's hard to do that exercise. Nhưng mà chúng ta biết rằng có đôi khi thì rất khó để đi đến phòng tập hay là gì ạ, rất là khó để tập thể dục. If you're like me, you're not always perfect. Nếu như mà các bạn mà giống như tôi ấy, thì không phải lúc nào chúng ta cũng có thể gì ạ, là làm mọi thứ nó hoàn hảo được. So that's why every day I use Unicity products to help make sure I am as metabolically healthy as I can be. Và đó là lý do tại sao mỗi một ngày tôi đều sử dụng rất nhiều những sản phẩm của Unicity để đảm bảo rằng tôi có thể khỏe mạnh nhất có thể với cái khả năng của tôi. Right now, we have a responsibility. Và bây giờ thì chúng ta có một cái trách nhiệm. There are many bad things going on in the world. Chúng ta biết rằng là có rất là nhiều những cái điều tồi tệ đang diễn ra ở trên thế giới này. There are challenges to our immune health. Nó có những các cái sự thử thách đối với lại cái hệ miễn dịch của chúng ta. There have always been, there still are challenges to our metabolic health. Và luôn luôn có một cái sự thử thách khó khăn đối với lại cái hệ gọi là chuyển hóa của chúng ta nữa. There is a growing number of people with problems like diabetes and heart disease. Và có rất nhiều những cái số lượng những cái người mà mắc các cái bệnh như là tiểu đường hay là gì ạ, những các cái bệnh như là tim mạch đang gia tăng. But we know enough to help. Thế nhưng chúng ta thì có đủ công cụ để có thể hỗ trợ họ. Now more than ever, we have a responsibility to help change the world. Và bây giờ hơn lúc nào hết chúng ta có cái trách nhiệm phải giúp để gì ạ, thay đổi cái thế giới này. Thank you very much for your time and attention. Và một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian để lắng nghe cái phần nói chuyện của tôi ạ. Thank you Mike. Cái phần tiếp theo thì Mai Lan sẽ chia sẻ với các anh chị một chút về những các cái sản phẩm và cái giá bán của chúng ta. So people is talking, say thank you to you. Thanks a lot. So we look forward to seeing you again on Friday, right? Yes, I'm very excited. Yeah, Thursday your time, so Friday is our time. Các anh chị nhớ rằng là cái chương trình đào tạo kế tiếp của chúng ta với lại ông Mike Sander sẽ diễn ra vào sáng thứ Sáu cùng cái giờ này ạ. Thank you Mike. Thank you. Xin cảm ơn anh Mike. Và cái phần tiếp theo mà Mai Lan muốn chia sẻ với tất cả các anh chị đó chính là cái cách làm thế nào để chúng ta có thể sử dụng và cái giá bán cũng như là PV của những các cái sản phẩm này như thế nào. Mai Lan sẽ chia sẻ ngắn gọn với các anh chị thôi ạ. Các anh chị chờ Mai Lan một chút.
Ôi sao mình không thể nào chia sẻ cái màn hình được?